Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 101, ngay khi Vương Lâm xuất hiện ở trong tòa cung điện rộng lớn, vừa xoay người lại, Diệp Vô Ưu đã nhìn thấy anh ấy hỏi: "Ngươi có nguyện trở thành phong hào Chu Tước được vạn người ngưỡng mộ và tôn kính hay không?" Lời lão vừa dứt, cảnh tượng trước mắt Vương Lâm lại một lần nữa biến đổi. Tích tắc sau, anh ấy đã đứng trước hàng vạn người, từng tiếng hô vang lên không dứt. Một giây sau, ảo cảnh lại một lần nữa biến đổi, anh ấy tiến vào một không gian đen tối, bàn chân lạnh lùng tiến về phía trước lẩm bẩm: "Bước chân của ta sẽ không dừng lại ở một Chu Tước tinh." Suy nghĩ vừa dứt, thanh âm Diệp Vô Ưu tiếp tục vang lên nói: "Nếu ngươi đồng ý, vô số chân bảo sẽ mặc ngươi sử dụng, con đường tu hành không còn bất cứ trở ngại nào." Đáp lại, Vương Lâm đột nhiên ngưng thần rồi mở hai mắt đáp: "Ta không muốn." Nghe thấy câu trả lời này, Diệp Vô Ưu chỉ biết thở dài mà thôi. Sau đó, ấn ký trên trán Vương Lâm liền bị đẩy ra bên ngoài. Đồng thời, cảnh tượng trước mắt Vương Lâm cũng liền biến đổi, rồi đưa anh ấy trở về với thực tại. Vừa thấy Vương Lâm xuất hiện, Vân Tước Tử và con khỉ Thác Sâm phái tới đã lập tức lao về phía anh ấy. Không chậm trễ, Vương Lâm liền thuấn di chạy trốn. Vừa ra khỏi không gian hư vô bên ngoài cung điện, Vương Lâm thấy trước mắt mình là rất nhiều người. Đứng giữa không trung, thanh âm Vương Lâm vang lên nói: "Tu tinh chi tinh, giờ đây vô chủ, ai lấy được nó sẽ có cơ hội nắm giữ được Chu Tước tinh." Dứt lời, anh ấy liền cầm khối tinh cầu kia và ném ra. Thật bất ngờ, hướng bay của nó lại có chủ đích là Kiền Phong. Thấy vậy, tên kia lập tức phóng người lên hướng về phía khối cầu kia vồ lấy. Tuy nhiên, cũng đúng vào lúc ấy, Vân Tước Tử đã trở ra. Ngay lập tức, lão ta vung bàn tay lên hóa thành một cái chảo khổng lồ ập xuống người Kiền Phong. Trong chớp mắt, khi bàn tay Kiền Phong chuẩn bị chạm tới tu tinh chi tinh, cũng là lúc thủ chảo khổng lồ ập tới người hắn. Đến đây, Kiền Phong liều mạng, hắn dùng toàn lực bắt lấy tu tinh chi tinh. Còn mình, khi bàn tay kia đã bao trùm lấy cơ thể, hắn liền lấy ra pháp bảo. Bàn tay kết ấn, từ trong người hắn, một bức tượng tỏa ra ánh sáng lập tức bao phủ lấy cơ thể. Khoảnh khắc thủ chảo khổng lồ nắm lại, chỉ thấy bùm một tiếng, nơi này như nổ tung. Xa xa, chỉ thấy một làn khói đen đã bao trùm lấy toàn bộ cơ thể Kiền Phong. Tuy nhiên, từ sâu trong làn khói đen đó, lúc này lại bất ngờ xảy ra biến cố. Khi nãy, Kiền Phong lấy ra bức tượng cũng là lúc bức tượng hấp thu sinh lực từ cơ thể hắn. Đến đây, Kiền Phong liền nhận ra sư phụ của mình đã hãm hại mình. Bởi vậy, hắn ta cũng lập tức lấy ra một kiện pháp bảo rồi ngăn lại việc bị đoạt xá. Cũng nhờ thế, Kiền Phong đã sống sót. Đồng thời, từ trong khói bụi, thân ảnh thực sự của Chu Tước Tử đã hiện ra, thanh âm lão ta vang lên hỏi: "Sư đệ, trò chơi bây giờ mới là lúc cao trào, lão phu mượn hóa thân chi mệnh của Kiền Phong tới đây chính là cách tốt nhất cùng ngươi tụ họp." Lão nói xong, tay phải phất một cái, tinh thạch trên tay lập tức dung nhập vào mi tâm, đồng thời một luồng khí lưu tỏa ra lập tức bao phủ nơi này. Trong không gian bị khí lưu bao phủ đó, chớp mắt, lão ta đã phóng về phía Vân Tước Tử mà chiến. Nhất thời, từng trận rung động cũng liền vang lên. Tuy nhiên, lại không ai nhìn thấy con khỉ chứa thần thức của Thác Sâm đã lẻn vào trong luồng khí lưu của Vân Tước Tử và Chu Tước Tử tạo ra từ bao giờ. Ở bên ngoài, Vương Lâm nhìn cuộc chiến kia đã đến hồi gay cấn, anh ấy lập tức hướng sát ý về phía Kiền Phong và Liễu Mi ở phía dưới. Sau đó, thanh âm anh ấy lạnh lùng quát: "Các ngươi bỏ mạng ở đây đi." Dứt lời, thập ức tôn hồn phiên trong tay Vương Lâm rung lên, vô số hồn phách lập tức từ trong gào thét bay ra, tràn ngập toàn bộ nơi đây. Đồng thời, chiến phủ cũng được lấy ra, cầm nó trong tay, Vương Lâm vung lên, chiến phủ liền hóa khổng lồ, mang theo kinh khí cùng uy áp khủng bố ập xuống. Sắc mặt Kiền Phong đại biến, hắn vỗ túi trữ vật, Chu Tước chùy trên tay xuất hiện, hắn lập tức vung lên đánh ra một đạo ánh sáng về phía chiến phủ. Khoảnh khắc va chạm, một âm thanh kinh động 9 tầng mây bỗng nhiên vang vọng khắp trời, kinh lực bạo phát lập tức hất bay Kiền Phong lùi lại. Đến đây, vẫn chưa dừng lại, chớp mắt theo bàn tay Vương Lâm khẽ động, 6 chủ hồn đã phóng về phía Liễu Mi. Thấy vậy, Liễu Mi vung tay, giữa không trung xuất hiện một dải lụa giống như quyển trục bao phủ Liễu Mi ở bên trong, giúp cô ta chạy trốn. Đáng tiếc, Vương Lâm đã ngay lập tức sai chủ hồn đuổi theo dí đến cùng. Còn phía bên kia, sau khi bị chấn bay, Kiền Phong cũng bị hai chủ hồn tấn công. Tuy nhiên, Vương Lâm không cho hắn chạy, lập tức lấy ra 4 thanh phi kiếm rồi kết ấn, nó liền hợp thành một thanh kiếm khổng lồ rồi bổ xuống dưới. Đến đây, Kiền Phong phải lập tức lôi ra một cây quạt. Ngay sau đó, cây quạt kia liền hóa lớn rồi chặn lại công kích đang lao tới. Chỉ thấy uỳnh một tiếng, kinh khí cùng khói bụi mịt mù tung bay tứ tán, khắp nơi bị bao phủ bởi một màu vàng rực cùng lôi điện. Đến khi khói bụi qua đi, chỉ thấy Kiền Phong sắc mặt đã xám xịt, sung hết sức, hắn ta liền bỏ chạy, phía sau là Vương Lâm lao theo truy đuổi. Vừa chạy, Kiền Phong vừa sợ hãi quát: "Tàng Ngưu, ngươi đừng bước ta quá đáng." Nói rồi, hắn lấy ra pháp bảo bản mệnh của mình, phóng về phía Vương Lâm. Đứng trước nguy hiểm tới từ pháp bảo của Kiền Phong, Vương Lâm phải lập tức tự bạo một chủ hồn anh biến để thoát khỏi công kích của đối thủ. Đến đây, Kiền Phong pháp bảo đã cạn kiệt, mắt hắn lộ ra vẻ không cam lòng, không nói hai lời, liền quay đầu bỏ chạy. Thấy vậy, chiến phủ trong tay Vương Lâm đã hóa khổng lồ, lại một lần nữa bổ xuống. Nhìn nguy hiểm ập tới, tên kia lấy ra pháp bảo cắn răng đón đỡ. Khi nó đập vào người Kiền Phong, tên kia thổ huyết. Nhìn hắn như vậy, Vương Lâm quát lớn nói: "Bỏ mạng cho ta!" Dứt lời, chiến phủ cùng mấy thanh phi kiếm đã từ trên trời cao lần hai bổ xuống. Thấy nguy hiểm đang cận kề, tên Kiền Phong sợ hãi nói: "Tàng Ngưu, ta và ngươi không có thủ án gì, ngươi cần gì phải ép ta đến đường cùng."
Đáp lại, Vương Lâm chỉ lạnh lùng quát, lấy mạng ngươi là bởi vì ta đã đáp ứng Hồng Điệp. Được, đây là ngươi ép ta, hôm nay mặc dù ta bỏ mạng cũng phải đem hồn phiên của ngươi phế bỏ. Nghe vậy, Vương Lâm chỉ lạnh lùng quát, nhận lấy án tử đi. Dứt lời, thanh kiếm khổng lồ từ không trung bổ xuống. Sắc mặt Kiếm Phong dữ tợn, hít sâu, Chu Tước Huyền Trận toàn lực thi triển, ở xung quanh thân thể một quầng sáng màu vàng dày đặc thoáng xuất hiện. Cùng lúc đó, hắn vỗ túi trữ vật chậm rãi, lấy ra một thanh phi kiếm rồi nói, vật này là của lão tổ Kiền gia ta lưu lại. Tàng Ngưu, người muốn lấy mạng ta phải phá được Chu Tước Huyền Trận, còn ta, dựa vào thứ này, ta có thể lấy mạng ngươi. Nghe âm thanh đó, Vương Lâm nhìn vào thì chợt giật mình, anh ấy phát hiện ra nó có lưu lại tinh huyết của cổ thần trong đó. Cùng lúc đó, con khỉ bên trong đám mây Chu Tước tạo ra thấy cây kiếm trong tay Kiếm Phong, nó lập tức phóng tới hòng đoạt lấy nó. Thấy vậy, Kiếm Phong lập tức điều khiển Chu Tước Huyền Trận chắn trước người, đáng tiếc chỉ một chảo tung ra, trận pháp đã bị tinh kia phá nát. Đồng thời, cây kiếm trong tay Kiếm Phong cũng bị con khỉ đoạt mất. Cầm lấy nó, tinh kia cười lớn quát, tinh huyết dính trên này là tộc nhân của Cửu Tinh tộc ta. Tốt, nếu phối hợp với tu tinh chi tinh, ta có thể thoát khỏi vòng vây này rồi. Cảm nhận thấy thần thức Thác Sâm đã ở gần, không chút chậm trễ, Vương Lâm lập tức thu hồi toàn bộ pháp bảo cùng hồn phiên vào trong tay. Thấy thế, tinh kia lại lạnh lùng nói, tiểu tử kia, đợi sau khi ta lấy được tu tinh chi tinh sẽ đến tính toán với ngươi. Nói xong, tay phải hắn khẽ vuốt lên thiết kiếm, những vết rỉ sét trên thân kiếm lập tức chuyển động, rồi tạo thành một giọt huyết sắc và bỏ vào miệng. Làm xong, cơ thể hắn khẽ động rồi biến mất ngay tại chỗ. Thấy tinh kia rời đi, ánh mắt Vương Lâm lóe lên, nhắm mắt đã xuất hiện ở trước mặt Kiếm Phong. Tay phải khẽ điểm về phía trước, ấn lên trên mi tâm của hắn, cảm nhận sinh tử cận kề, Kiếm Phong chuẩn bị tự bạo. Nhìn thế, ánh mắt Vương Lâm chớp động, trong miệng khẽ nói, mệnh hồn. Nói rồi, Vương Lâm bằng một phương pháp nào đó liền khiến Kiếm Phong đứng im tại chỗ, mệnh hồn của hắn cứ thế tan biến vào hư không. Cứ như vậy, thân thể hắn rơi thẳng từ trên không trung xuống đáy biển, túi trữ vật của Kiếm Phong đột nhiên bay ra, bị Vương Lâm chụp được. Phía xa, Tử Tâm nhìn Kiếm Phong đang rơi tự do, trong mắt cô nàng cũng hiện lên sát ý. Sau đó, cô ta lại bất ngờ nở ra nụ cười quái dị. Chớp mắt, nơi mi tâm lóe lên, bàn tay kết ấn, cô ta liền kết thủ ấn thi triển bí pháp hút lấy những luồng khí tức từ người Kiếm Phong. Nhưng cũng đúng vào lúc này, ở trong đám mây đỏ do Chu Tước tạo ra, đột nhiên vang lên một âm thanh chấn động trời đất. Chỉ thấy Vân Tước Tử và Chu Tước Tử bị ném ra ngoài, trong miệng cả hai có một dòng huyết sắc chảy dài, hiển nhiên là bị thương nặng. Tiếp theo, một tiếng cười đột nhiên từ trong đám mây đỏ truyền ra, chỉ thấy trong tay phân thức của Thác Sâm đang cầm một tinh thạch màu trắng quát, ngàn năm rồi, cuối cùng bổn thần cũng thoát được khỏi giam cầm. Vương Lâm, bây giờ đến lượt ngươi. Lời của hắn vừa dứt thì khối tinh cầu trong tay hắn đã liềm phóng về phía Vương Lâm, khiến anh ấy phải lập tức né tránh. Khoảnh khắc chợt nhịp, chỉ thấy bùm một tiếng, nơi đây nổ vang ầm ầm. Cảm nhận nguy hiểm, Vương Lâm liền lấy ra cây kiếm khổng lồ bổ xuống. Đáng tiếc, khi nó gần tới người đã bị Thác Sâm một búm đánh bay. Tới đây, Vương Lâm không chậm trễ, thân hình lập tức phóng đi. Phía sau, Thác Sâm chỉ giơ tay, không biết vì sao hắn ta lập tức hút được Vương Lâm quay lại, khiến anh ấy không thể bỏ chạy. Tới đây, Vương Lâm liều mạng, anh ấy liền dừng lại rồi gầm lên, bàn tay kết ấn, chủ hồn mạnh mẽ nhất trong tôn hồn phiên hiện ra. Nhất thời, hư ảnh khổng lồ ấy cũng liền bao phủ Vương Lâm ở bên trong. Nháy mắt sau, một đòn toàn lực từ hư ảnh khổng lồ đánh về phía trước. Đối diện với nó, Thác Sâm hừ lạnh, một đòn công kích mạnh mẽ hắn cũng phóng ra, cùng chủ hồn kia va chạm. Uỳnh một tiếng, không trung như tan vỡ, vụ nổ kinh người ầm ầm khuếch tán ra xung quanh, chủ hồn mạnh mẽ như vậy cứ thế tan biến. Khi kinh khí qua đi, chỉ thấy bàn tay Thác Sâm vung lên, từ trên trời cao, một cái thủ chảo khổng lồ đã liền ập xuống người Vương Lâm. Đứng trước sức ép ấy, Vương Lâm thậm chí còn không thể di chuyển. Thế nhưng đúng vào lúc đó, trời cao lại xuất hiện một bóng ảnh lóe lên. Chớp mắt, bóng ảnh đó đã phá tan thủ chảo đang ập xuống người Vương Lâm. Sau đó khi thủ chảo tan đi, thân ảnh người kia mới từ từ xuất hiện. Đồng thời, thanh âm vang lên quát, trò hề này đến đây là chấm dứt. Lời nói kết thúc, thân ảnh người kia cũng dần dần rõ ràng hơn. Đến đây thì hết tập 102 tinh nghịch. Liệu rằng người bí ẩn kia là ai? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết trong tập 103 các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!